đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Đàm Tùng vận ký với Đài Xoài 5 bộ phim, 2 bộ đã quay tiếp tới còn 3 bộ, vấn đề nằm ở chỗ đề tài đều là kiểu sinh viên vườn trường, sẽ có ảnh hưởng nhất định tới con đường sau này của cô ấy. Mới đây ảnh hậu Trương Tử Di đã đăng Weibo về bộ phim Cao ốc chọc trời, cũng như dành lời khen cho diễn xuất của Angelababy. Cuối cùng, tôi muốn nói với mọi người, những nghi ngờ của mọi người đối với diễn xuất của Angelababy có thể tạm thời gác lại. Cô ấy diễn mỹ bảo chân thành, tha thiết tự nhiên, khiến tôi cảm thấy thỏa mãn. Sự tận tâm và biểu hiện của cô ấy cho vai diễn này đáng giá được khẳng định. Có cư dân mạng đã để lại comment bày tỏ nghi vấn có phải Trương Tử Di đã bị bắt cóc hay không. Được Trương Tử Di trả lời, phải tin tưởng vào hai mắt của mình. Sau khi giành được miếng bánh đam mỹ cho Tống Uy Long, Vu Chính cũng muốn giúp Hứa Khải nhận một kịch bản đam mỹ chuyển thể, chỉ là Hứa Khải không tình nguyện lắm. Giữa Hứa Khải và Bạch Lộc thì Vu Chính coi trọng Bạch Lộc hơn. Tình trạng hôn nhân của Huỳnh Hiểu Minh và Angelababy luôn có nhiều lời đồn đoán. Gần đây trong nhà hàng Trung Hoa, anh đã mời gia đình người thường dùng bữa trong nhà hàng, nói anh bây giờ đã có con trai, còn muốn có con gái nữa. Huỳnh Hiểu Minh và Angelababy chưa ly hôn cũng không có chỗ tốt cho họ, cả hai đều là người rất cẩn thận. Con trai của họ vốn ở phía Angelababy. Huỳnh Hiểu Minh trước khi kết hôn đã muốn có nếp có tẻ, nhưng Angelababy bây giờ không có kế hoạch sinh con. Angelababy đang tích cực liên hệ với các kịch bản khác nhau. Cô sau này sẽ hợp tác với Vu Chính trong phim cổ trang. Ekip của cô đã tái xây dựng xong trong 2 năm nay. Từ bản đứng sau Huỳnh Hiểu Minh suy yếu, tài nguyên xuống cấp trầm trọng nên anh đã nhận tham gia nhiều show. Tiêu Chiến để mặt mộc trong video mới nhất, VCR ghi hình nam diễn viên tuyên truyền cho Quý Văn Hóa cư dân mạng Trùng Khánh cũng như tuần tuyên truyền an ninh mạng Trùng Khánh. Cư dân mạng cảm thán, mặt mộc cũng đẹp trai quá. Dương Tử cuối cùng vẫn là gia hạn hợp đồng cùng Hoan Thụy, để giữ cô ấy lại Hoan Thụy cũng phải đưa ra rất nhiều điều kiện ưu ái. Dương Tử gần đây đã nhận đại diện thương hiệu mà Lưu Văn đã chấm dứt hợp đồng do xúc phạm Trung Quốc. Cốt thương hiệu này là cao cấp, nhà cô đã liên hệ với thương hiệu này từ lâu, không tiếc hạ giá trị của bản thân để hợp tác. Sau khi hợp tác thành công, ekip Dương Tử đã tuyên dương rầm rộ, đồng thời không quên kiểm tra, đo đếm mạng xã hội và xóa những ngôn luận không hay về phía cô ấy. Thực ra, Dương Tử và ekip của cô luôn đặt lợi ích và thể diện phô trương lên đầu tiên. Mặc dù thương hiệu này có một số vấn đề nhưng ảnh hưởng lớn đã qua đi, dân mạng lại rất hay quên. Lúc trước tuy người chấm dứt hợp đồng ngay từ đầu đã chiếm được cảm tình của mọi người nhất thời, nhưng lại phải đối mặt với tiền bồi thường rất lớn và tình trạng trở mặt với thương hiệu mà những người sau không biết xấu hổ thì có thể nhận được lợi ích lớn ngay. Đọc thầm, song nam chính gần đây tiếp xúc Trương Tân Thành và Lâm Canh Tân, trong tay Trương Tân Thành có rất nhiều tài nguyên để lựa chọn. Bên đoàn phim hứa hẹn sẽ không giữ lại tình tiết bán hủ, chỉ để lại tình tiết trả án trong nguyên tác, cải biên rất nhiều. Bộ phim này sẽ khai máy vào sang năm. Viên Băng Nhiên vẫn luôn có kim chủ chống lưng, tài nguyên chưa từng đứt đoạn. Lần này đoàn đội cô ấy và Thành Nghị gây nhau, người thiệt sẽ là Thành Nghị, người đứng sau lưng Viên Băng Nhiên bỏ rất nhiều tiền giúp cô ấy tuyên truyền. 10 năm nhất phẩm Ôn Như Ngôn từ tiểu thuyết cùng tên của tác giả Thư Hải Thương Sinh được chuyển thể thành phim, nam chính là Đinh Vũ Hề, sản xuất Hoan Thụy. Tóm tắt sơ lược phim, Ôn Hoành lớn lên tại một thị trấn nhỏ ở Giang Nam, khi được đem trở lại Bắc Kinh cô đã gặp chàng trai hào quang sáng chói Ngôn Huy, đồng hành cùng nhau từ lúc trẻ, họ đã trở thành người rất quan trọng trong cuộc đời đối phương. Phạm Thừa Thừa đi show rất được yêu thích, có rất nhiều người xem show của cậu ấy mà trở thành fan, cho nên năm nay cậu ấy cũng nhận khá nhiều show. Tài nguyên của Trương Tân Thành bắt đầu chuyển biến tốt đẹp, phim tiếp theo trên cơ bản đã định, cũng là một trong những dự án chủ lực sang năm. Hợp tác cùng Tiểu Hoa rất nổi tiếng, ngoài ra còn tham gia chương trình của Đài Xoài để tăng độ nhận diện. Hiện tại Mã Khả không có phim tìm đến, đã ở nhà một thời gian dài, mấy năm nay lúc lên lúc xuống, lúc bỗng làm người khác chú ý, lúc thì không chút tin tức. Mấy năm trước Dương Mịch cũng thử đóng điện ảnh để tăng địa vị, nhưng không quá thành công. Hiện tại tài nguyên tống nghệ và thời thượng của cô rất tốt, về mảng phim truyền hình cũng nhận thêm mấy bộ, mặc dù tăng địa vị rất khó nhưng duy trì hiện trạng thì không thành vấn đề.
Đoàn đội Hoàng Cảnh Du và Địch Lệ Nhiệt Ba từng ầm ĩ một trận, hai bên khi phỏng vấn cũng không quá muốn nhắc đến bộ phim cùng hợp tác kia.